lạ nữa. Thank you. Lỗi rồi nè. Để khởi hành từ Phnom Penh đến thành phố Hồ Chí Minh, thời gian bay dự định đến thành phố Hồ Chí Minh là 35 phút. Xin cảm ơn bạn. Vietnam Airlines, a member of CLASSI Captain Jesus Diego, person Hoàng Trí, non-crew members, we'd like to welcome you on board our Airbus 321, flight number EN921 from Phnom Penh to Ho Chi Minh City. Our estimated flight time to Tanzania International Airport, Ho Chi Minh City is 35 minutes. Thank you and enjoy your flight. Cabin crew, take your position for safety demonstration. Quý khách du lịch dành chút thời gian để theo dõi các sử dụng các trang thiết bị an toàn trên máy bay. May we have your attention for a few minutes to watch the safety demonstration. Dây an toàn của quý khách được cài như sau. Trường hợp áp suất trong khoang các bị giảm, mặt nạ giữ khí sẽ tự động rơi xuống từ hộp phía trên ngồi của quý khách và từ trên trần trong bộ vệ sinh. Quý khách kéo mạnh mặt nạ gần nhất để có dưỡng khí, đặt mặt nạ lên mũi và miệng, choàng dây qua đầu, siết hơi chặt rồi thở bình thường. Nếu quý khách đi cùng em bé, hãy kéo mặt nạ cho mình trước rồi giúp bé sau. In the event of decompression, oxygen mask will be released from the passenger service unit above your seat and from the ceiling lavatories. You pull the nearest mask fully downwards to start oxygen flow. Place it over your nose and mouth. Adjust the little band over your head. Tighten it like this and then breathe normally. If you are traveling with the child, put a mask first on yourself, then on the child. Áo phao được đặt phía bên dưới ghế ngồi của quý khách. Khi được yêu cầu, quý khách mặc áo choàng qua đầu và thắt chặt dây qua eo. Quý khách không được làm phồng áo khi ở trong máy bay. Ngay tại cửa thoát hiểm, quý khách làm phồng áo bằng cách giật mạnh theo đỏ hoặc thổi vào miệng van. Để lôi cuốn sự chú ý có một còi và một đèn trên áo phao. A lattice is located under your seat. If required, put a vest over your head, then secure the tab firmly around your waist. Do not inflate life vest while inside the aircraft. At exit, put the tongues firmly downwards to inflate. Can also be inflated by blown to these small pieces. For traffic attention, to have a visual and a light on your head. Hàm giang lấy vô rừng rừng mòn. Có một cái gọi như bảo
San Passenger is relatively windy with a ground temperature of 32 degrees Celsius. Once again, thank you very much for flying Vietnam Airlines. Cabin crew, prepare for landing. Descend for landing. Please return to your seat. Assure that the seat back is upright, your tray was secure, the seatbelt fastened, and the window shade open. We'll remind you that for safety reasons, your mobile phones, receiver, transmitter devices, and portable electronic equipment must be switched off or switched to flight mode until disembarkation. Portable electronic devices which are not in use must be stored in the overhead luggage or in the seat pockets in front of you during landing and taxiing. Passengers are also requested to refrain from using the Cabin will be set for landing. Thưa quý khách, máy bay sắp hạ cánh. Quý khách lưu ý kiểm tra là dây an toàn đã được cài chặt, giữ lưng ghế thẳng đứng, cài bàn ăn phía trước và kéo tấm che cửa sổ lên. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we will land it shortly. Once again, we remind you to put the seat back upright, secure your tray table, fasten your seatbelt, and open your window shade. Thank you.